Là một danh tướng tài giỏi, đã chinh nam phạt Bắc, lập được nhiều công lao hạng mã. Hoàng thượng vì mến tài anh hùng đã phong cho làm Kiến Bình Dương và ban hôn cho Tạ Anh cùng Tích Hoa công chúa. Hai người có với nhau một người con trai đặt tên là Nguyên Gia. Gia đình của Kiến Bình Dương được mọi người coi như là một bức tranh của sự hạnh phúc và viên mãn. Nhưng ai đâu ngờ, quyền cao chức trọng, bạc vàng vinh hoa đã làm con người thay đổi. Kiến Bình Dương không còn hài lòng với chức vị của một thần thôi, mà bắt đầu mơ mộng đến ngôi cửu đỉnh. Nguyên Gia Thế Tử đã ra sức khuyên can thân phụ giữ tròn đạo nghĩa can thường. Vì đạt thành ước mộng, Kiến Bình Dương đã giam Nguyên Gia trong ngục tối và bắt đầu cuộc thảm sát thí chúa đoạt ngôi. Chạy đâu cho thoát, bốn bề phủ dây, trùng trùng gươm giáo. Hoàng quân mau chịu trói quy hàng, ta sẽ tha cho toàn mạng sông. Nghe mấy lời thật chương tài, quân nghe phản loạn hồng thi chúa. Dù thân có thác nơi này, cũng không yếu hèn mạnh tay bo gối. Nếu mi ngoan cô không tuân, thì đừng trách ta sao quá vô tình. Uổng công ta xem đó như thâm tình, nở gieo thù biếm loạn cung chương. Đừng nhiều lời than trách sầu thương, ta sẽ đưa ngươi về chốn suối vàng. Cả thiên hạ này sẽ thuộc về ta. Nguyên Gia! Cha! Hãy dám thả con ra, trong khi cha sắp đạt thành nguyện lớn. Xệ ra! Cha! Con xin cha hãy dừng lại. Chính mẫu thân đã không đành lòng nhìn cha lâm vào tội tử, nên thả con hầu kịp ngăn cha và cứu mạng thánh hoàng. Mong rằng người nghĩ đến mẫu thân con mà tha cho phụ thân được toàn mạng sống. Nguyên Gia! Còn điên rồi chăng? Tại sao phải quỳ lụy khi nghiệp đế sắp đạt thành? Ngai vàng kia ta sẽ nắm trong tay. Hãy hiệp sức cùng cha lấy đầu tên cậu đi. Cha! Cha! Im đi! Đừng gây thêm hờn oán, xin cha hãy
tình chôn lấp bởi câu huyền quy. Dù liều thân sống ngọc vàng tan nát, lòng trung sắc son vẹn toàn. Khâm ngai Cha, sao con cứ can ngăn, kình trong ta là sao? Ngài thành nghiêm lớn thì con chính ngôi hoàng dương. Cha, con xin cha hãy dừng lại. Hiền cha, thị xa. Huyền gia, cha ơi, thà là cha cứ xuống tay dứt tình phụ tử, để con chết đi chứ sống làm chi mà nhìn non sông phải đắm chìm trong cơn khói lửa điều tàn. Sao tịch đồi da cho quan hờn chức thành non phai, cây cánh phong ba do cha đuổi cùng với tầng máu lệ cung hoàng nghe ra tình tan. Cha từng dạy con phải giữ tròn câu trung hiếu, giờ có lý nào lại phản chúa bội ân. Con xin cha hãy nghĩ tình mẫu thân con, cùng hoàng thuốc chung dòng quyết không tình thâm. Cha nỡ tâm gây nên câu ly hận, cho vàng đá ra rời gieo cành trái ngang. thôi hãy im đi, hỡi đứa dịch nhẹ nhì. Cha, Chớ cản ngăn, ta sẽ lên ngôi bình trị. Uổng công ta nuôi, cho ngươi nên dốc nên hình. Nếu ngươi không thức thời, ta cũng chẳng cần nương tay. cha. Huyền gia, huyền gia. Kiến Bình Dương. Từ khi trẫm lên ngôi trị quốc, đối đãi ngươi nghĩa trọng tình thâm, ban cho ngươi tước lộc quyền cao, để cháu con đời đời chung hưởng. Nhưng không ngờ ngươi manh tâm tạo phản, cô diệt ta, hòng đoạt lấy ngôi trời. Tội kia đã rõ, không thể dung tình. Quân
thuyền trảm thủ kiên Bình Dương, mang thủ cấp treo trước cổng thành để làm gương trăm họ. Khoan, đào hạ lưu tình hoàng thương, đầu dập đầu xin hãy thương tình, tha cho cha già nghĩa ân ghi đậm muôn thuở nào quên. Vì người làm sai mở nhỏ lương tri chạy theo phù phiếm, cha đã gây bao thù thắm nơi cung chương. Xin nghĩ cho công lao hàng ma của ngày xưa, khi ai vai kề chiến chính xa trường gìn giữ hoàng triều, tròn lòng hy sinh cho dân cho nước. Xin để con thay mạng cha. Nguyên Nhi, Nguyên gia. Đừng gian cầu nhọc tiếng đấng Nam Nhi, há chi dòng tồn. Vì người mà ta xa cơ chốn đây, ân hiếu không tròn câu, mang danh anh hùng xa gì hai chữ tử sanh. Chớ xem thường ta chẳng nung nào, đừng gian xin ích gì do bởi mi gây ra hận lòng. Cha, Im đi. Lời nói thêm đau nát tan lòng con, yêu trong công tròn biết tính ra sao, vợ tâm con rối bời. Cối xin thanh quan người dũng tha, Nguyên Nhi bệ hạ. Nguyên Nhi hoàng thúc, Con xin người hãy tha cho cha con. hoàng thúc. Nghe mấy lời thông hiếu qua, thương cháu khờ hai vai gánh mang, gương trung thần hoàng cầu hiếu ân. Nhưng làm vua phải lo sang hà, luật pháp ta giữ gìn, nên nghiêm hình rằng chung khó mong vì tình. Tấm gương cho đời không còn bước theo. Bệ hạ, xin người hãy nghĩ tình mẫu thân và Nguyên Nhi mà suy xét lại. Bệ hạ. Nhìn con thơ sao thấy hoàng tâm can, bởi cha đã toàn tính cơ đồ. Đợi chờ nguyện ước đã thành, sẽ cùng vui chung hướng chính cao quyền to. Giờ đây xa cơ thọ tháp cũng ngầm cười, con đừng nên bi lụy khấn xin. Giữ câu trung hiền vẹn toàn. Cha ơi, làm sao con có thể mắt lấp tai ngơ khi nhìn cha pháp trường thọ tử. Chớ yêu ân nặng bằng non thái mà chứ trung quân cùng sanh tựa cao dài. Cha
lầm sai trẻ xinh gánh chịu tội tình. Dầu thác đi không hề than trách, chỉ mong người để giả xét suy. Công lao xưa cha con đã cùng người vào tử ra sanh, mà đến hôm nay lại lỗi lầm nông nổi. Xin tha cho cha con được bảo toàn mang sống, nguyện tha nơi này để đáp tạ thâm ân. Nguyên Nhi, dừng tay. Thôi được, ta nghĩ tình Kiến Bình Dương nhiều năm đa lao hạn mã, và cũng nhờ có Nguyên gia cứu trẫm mới có thể giữ vững ngai rồng. Vậy ta truyền miệng tội chết cho Dương gia, nhưng phải đài làm thư dân trọn đời, không được trở về kinh thành. Xin đội ơn bệ hạ. Tạ ơn bệ hạ. Sát! Cha! Cha! Nguyên Nhi! Cha! Nguyên Nhi! Kiến Bình Dương! Bệ hạ! Nguyên Nhi! Xin bệ hạ hãy nghĩ đến mẫu thân của hạ thần, mà tha chết cho thân phụ. Nguyên Nhi! Chậm! Tại sao con lại dại dột như vậy? Nguyên Nhi! Cha! Nguyên Nhi, hãy tha thứ cho cha. Hãy tha thứ cho cha. Cha! Cha ơi cha, chữ hiếu thân con đây chưa vẹn. Xin thứ tha này trẻ thơ đi về thiên thu. Lòng vẫn mong cha nguôi hận thù, vì định chung mà gây máu loạn cung hòa. Thâm tình cha con tách rời, hẹn kiếp sau vẫn sẽ là con khờ. Giờ trẻ xin kiểu biệt tự thân, hẹn kiếp. Nguyên Nhi! Nguyên Nhi! Nguyên Nhi! Hãy tỉnh lại đi con! Nguyên Nhi! Nguyên Nhi! Ôm xác con nước mắt rơi, thương nao nùng. Tội của ta thế gian kinh nguyện ngàn sao, gây báo dông phong ba báo trung. Tiếng kêu than khắp nơi biết bao căm hờn. Giờ xa chồng con thơ mất cha.
dương trần. Hỡi thế gian xin đừng như ta, hỡi thế gian xin đừng như ta.